Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Hé lộ siêu tàu sân bay mới có thể đưa Trung Quốc lên ngôi bá chủ Thái Bình Dương. Bất chấp những ngờ vực về âm mưu bành trướng trong khu vực, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thể hiện bộ mặt hòa hảo khác, cam kết xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương thịnh vượng. Dù Mỹ Trung sắp hội đàm thượng đỉnh, Bắc Kinh vẫn không ngại ngần gieo thêm sóng gió khi quan chức nước này mạnh miệng tố Mỹ mượn dân chủ để chia rẽ thế giới. Không sợ những màn dọa nạt của Trung Quốc, cựu phó lãnh đạo Đài Loan sẽ tham dự hội nghị dân chủ tại Litva, châm ngòi cho cơn thịnh nộ mới từ đại lục. Trước một Đài Loan ngoan cường, Trung Quốc tung nước cờ cao tay có thể thay đổi tương lai nền chính trị của hòn đảo. Đó là gì? Ở diễn biến khác, phi công Trung Quốc nói tuần tra Đài Loan như dạo chơi sân nhà. Những tin tức về điểm nóng khác trên thế giới: máy bay ném bom hạng nặng của Nga liên tục tuần hành ở biên giới Belarus, khơi mào cho cuộc xung đột mới. Nga và phương Tây bất đồng trong khủng hoảng di cư ở châu Âu. Nga sẽ không tấn công Ukraine trừ khi bị khiêu khích. Tổng tư lệnh quân đội Sudan bổ nhiệm hội đồng cầm quyền mới, bất chấp phản đối kịch liệt trong và ngoài nước. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Giới chuyên gia quân sự Mỹ đang xôn xao việc Trung Quốc bước vào giai đoạn hoàn tất siêu tàu sân bay mới. Hình ảnh vệ tinh gần đây chụp tại xưởng đóng tàu ở Thượng Hải cho thấy tàu sân bay Thai 003 được trang bị công nghệ hiện đại để phóng tiêm kích từ giữa đại diện. Này đã dần hoàn thiện và dự đoán sẽ đi vào hoạt động chỉ trong vòng 3 đến 6 tháng nữa. Như vậy, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA không chỉ sở hữu lực lượng hải quân đông nhất thế giới mà còn được củng cố sức mạnh nhờ tàu Thai 003, chiếc tàu không mẫu hạm thứ 3 có thể giúp Bắc Kinh nắm quyền kiểm soát trên khắp Thái Bình Dương, theo hãng tin Nga RT nhận xét. Hiện tàu sân bay mới chưa có tên gọi chính thức, thân tàu dài hơn 300 mét, đủ sức chứa hàng chục tiêm kích, trực thăng và máy bay hỗ trợ. RT dẫn nguồn chuyên gia cho rằng với tàu Thai 003, Trung Quốc đã thu hẹp đáng kể chênh lệch sức mạnh quân sự với Mỹ. Con tàu vẫn cần phải lắp đặt các bước cuối cùng ở nhà máy đóng tàu Giang Nam trước khi hạ thủy xuống sông Dương Tự, theo Trung tâm Nghiên cứu và Chiến lược Mỹ CSIS cho biết vào tuần này. Theo hình ảnh vệ tinh, 2 lỗ hổng lớn trên bong tàu đã đóng lại, nghĩa là động cơ bên trong đã lắp đặt xong. Bong sàn sân bay được thiết kế để vận hành các loại tiêm kích nặng so với 2 tàu sân bay cũ của Trung Quốc cũng đã được lắp tháp điều khiển. Còn lại radar về hệ thống nâng dự kiến sắp được bổ sung. Hơn nữa, tàu Thai 003 còn được trang bị hệ thống phóng mới, tương tự như hệ thống trên tàu sân bay Mỹ. Tàu sân bay hiện đại của Hải quân Trung Quốc bắt đầu được đóng vào cuối năm 2019, dự kiến đưa vào biên chế từ năm 2024, theo ước tính của Lầu Năm Góc. Trong bản báo cáo thường niên năm 2021 về sự phát triển của quân đội Trung Quốc gửi lên Quốc hội, Bộ Quốc phòng Mỹ thừa nhận Bắc Kinh đã hiện đại hóa quân sự một cách thần tốc. Hải quân Trung Quốc đang ngày càng trở nên hiện đại, linh hoạt, liên tục thay thế các khí tài cũ bằng các loại mới hơn, hiện đại và có nhiều chức năng. Chưa rõ Trung Quốc thực sự đang toan tính những gì, nhưng trong bài phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đưa ra quan điểm trái ngược với những gì giới quan sát lo ngại. Cụ thể, ông đã kêu gọi cộng đồng châu Á-Thái Bình Dương củng cố khát vọng hợp tác cùng có lợi, đóng góp vào sự phát triển kinh tế của khu vực và cùng chung tay xây dựng một tương lai tươi sáng. Bằng việc hợp tác cùng nhau, tất cả chúng ta hãy là những người thúc đẩy và đóng góp vào sự thống nhất và thịnh vượng của gia đình châu Á-Thái Bình Dương, ông Tập nhấn mạnh. Giáo sư Peter Drisde, người đứng đầu Văn phòng Nghiên cứu Kinh tế Đông Á tại Đại học Quốc gia Úc, hoan nghênh các cam kết của ông Tập. Ông cho rằng lời hứa của Trung Quốc sẽ giúp xây dựng lòng tin trong cải cách, mở cửa và chuyển đổi xanh trong tương lai. Đáng lưu ý là vị nguyên thủ Trung Quốc còn đưa ra thông điệp rằng khu vực châu Á-Thái Bình Dương không thể và không nên tái diễn sự đối đầu và chia rẽ trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Theo Reuters, bình luận này được coi là một ám chỉ đến những nỗ lực của Hoa Kỳ và các đồng minh trong khu vực nhằm xóa bỏ sức ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc về mặt kinh tế và quân sự. Tổng thống Joe Biden cũng đã phát biểu tại cuộc họp APEC, trong đó ông thảo luận về những nỗ lực không ngừng để giải quyết đại dịch COVID-19 và hỗ trợ phục hồi kinh tế toàn cầu. Nhà Trắng khẳng định sự tham gia của Tổng thống thể hiện rõ cam kết của Hoa Kỳ đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và cả các quan hệ hợp tác đa phương. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc gặp với các nhà lãnh đạo của vành đai Thái Bình Dương vào cuối ngày 12 tháng 11 trong bối cảnh căng thẳng thương mại và địa chính trị trong khu vực đang gia tăng. Cuộc họp của APEC diễn ra trước hội nghị thượng đỉnh trực tuyến rất được mong đợi giữa ông Biden và ông Tập vào ngày 15 tháng 11. Các siêu cường đang tìm cách ngăn chặn vòng xoáy xung đột giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Chuyên gia chính trị Lee Pei-mei tại Đại học Quốc tế Hồi giáo Malaysia cảnh báo, thế giới ngày càng hội nhập, các nước sẽ gắn kết và phụ thuộc lẫn nhau nhiều hơn. Nếu chiến tranh lạnh xảy ra, hậu quả sẽ nặng nề hơn trước đây. Do đó, mọi quốc gia nên tôn trọng và bảo vệ hệ thống quốc tế dựa trên luật lệ để giữ gìn hòa bình và ổn định. Được biết, APEC là cuộc họp đa phương cuối cùng trong năm và diễn ra sau một loạt các cuộc họp thượng đỉnh, bao gồm hội nghị cấp cao G20 ở Rome và hội nghị bảo vệ khí hậu COP26 ở Glasgow, Scotland.
APEC năm 2021 được tổ chức hoàn toàn trực tuyến do áp dụng biện pháp kiểm soát đại dịch theo đường lối cứng rắn của New Zealand. Mặc dù hai nước Mỹ Trung đang đứng trước thời khắc nhạy cảm, đôi bên đều đang cố gắng kiềm chế, chuẩn bị cho cuộc họp thượng đỉnh vào ngày 15 tháng 11 sắp tới giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Tuy nhiên, dường như giữa đôi bên vẫn tồn tại nhiều bất đồng sâu sắc, không thể giải quyết một sớm một chiều. Một trong số đó là cuộc khẩu chiến về dân chủ. Mới đây, tờ Thời báo Hoàn Cầu đã đăng một bài xã luận chỉ trích gay gắt hội nghị thượng đỉnh về dân chủ của Mỹ sẽ diễn ra vào tháng tới. Trong đó, truyền thông Trung Quốc cho rằng việc Mỹ tổ chức hội nghị hồi sinh nền dân chủ phương Tây trong khi sự dân chủ ở nước này đang bị lung lay mạnh mẽ, chẳng khác nào tự vả vào mặt mình. Một quan chức cấp cao Trung Quốc nhận định động thái này của Washington là treo đầu dê bán thịt chó, thực chất chỉ đang tìm cách đàn áp các nước khác và chia thế giới thành các phe phái khác nhau. Trong phiên họp toàn thể lần thứ 6 của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, ông Jiang Jingwan, giám đốc văn phòng nghiên cứu chính sách đã nói rằng dân chủ không phải là bằng sáng chế của phương Tây, cũng như không thể được định nghĩa bởi phương Tây. Ông Jing phê phán nền dân chủ phương Tây là nền dân chủ do tư bản thống trị, nền dân chủ của người giàu, không phải nền dân chủ thực sự. Vị quan chức Trung Quốc cho rằng một số quốc gia phương Tây đã thể hiện sự phi dân chủ, khiến người dân chính quốc bất mãn, nhưng vẫn cố gắng áp đặt mô hình dân chủ của mình lên các quốc gia khác. Ông Jiang còn liệt kê một số cuộc thăm dò để chứng minh cho quan điểm của mình. Cụ thể, ông viễn dẫn một cuộc khảo sát mới từ Trung tâm Nghiên cứu Pew cho thấy 57% người tham gia khảo sát trên toàn cầu và 72% người Mỹ nói rằng nền dân chủ Hoa Kỳ từng là một tấm gương điển hình, nhưng điều này không còn đúng trong thời gian gần đây. Theo một cuộc thăm dò của NPR, 81% người Mỹ trưởng thành nói rằng tương lai của nền dân chủ Hoa Kỳ đang bị đe dọa. Ông Jiang nhấn mạnh, dân chủ không phải là để trang trí, mà để giải quyết các vấn đề của người dân. Một quốc gia có dân chủ hay không phụ thuộc vào việc nhân dân được quyền làm chủ đất nước, nhân dân có quyền bầu cử và quan trọng hơn là họ có quyền tham gia rộng rãi hay không. Ông nói thêm, dân chủ sẽ không đúng nếu người dân chỉ được đánh thức vào thời điểm bỏ phiếu và sau đó chìm vào giấc ngủ đông, nếu họ chỉ có thể nghe khẩu hiệu bầu cử mà không có tiếng nói sau cuộc bầu cử. Câu chuyện dân chủ cũng có thể hóa thành mồi lửa để Trung Quốc càng tức giận trước Đài Loan khi hòn đảo mà Bắc Kinh vốn xem là một tỉnh chờ thống nhất của mình liên tục ủng hộ nền tư tưởng của phương Tây. Ông Trần Kiến Nhân, cựu phó lãnh đạo Đài Loan, vừa được mời tham dự một diễn đàn toàn cầu với chủ đề tương lai của nền dân chủ do chính phủ Litva tổ chức tại thủ đô Vilnius và sẽ kéo dài từ ngày 19 đến 20 tháng 11. Bộ Ngoại giao Litva cho biết hội nghị thượng đỉnh là một phản ứng đối với các xu hướng đáng lo ngại về việc không gian dân chủ bị thu hẹp và sự trỗi dậy của chủ nghĩa độc đoán. Mục tiêu của cuộc họp là phát triển một loạt các biện pháp chính trị cụ thể, giúp xây dựng các nền dân chủ để không bị lấn át bởi chủ nghĩa độc tài và đổi mới hợp tác dân chủ trên toàn cầu. Hội nghị sẽ có sự tham gia của ngoại trưởng các nước, đại diện tổ chức toàn cầu, các nhà hoạt động dân chủ, giới học giả và đại diện các cơ quan truyền thông. Trung Quốc đã nhiều lần tuyên bố bất kỳ bên nào chính thức ủng hộ Đài Loan thì đồng nghĩa với việc chọn đối đầu với ông lớn châu Á. Nói là làm, phía Bắc Kinh đã tung ra danh sách đen các nhân vật ủng hộ độc lập của Đài Loan để áp đặt đòn trừng phạt, ngăn chặn mọi nỗ lực ủng hộ hòn đảo cả về chính trị lẫn kinh tế. Cụ thể, phía Trung Quốc đã tuyên bố mọi công ty Đài Loan có quan hệ kinh doanh với đại lục nhưng ủng hộ sự độc lập của hòn đảo đều sẽ bị cấm hoạt động ở nước này. Ngay cả những bên dám giúp đỡ cho cá nhân, doanh nghiệp trong danh sách đen cũng sẽ bị cấm cửa tại Trung Quốc. Các nhà phân tích cho rằng biện pháp mạnh tay từ phía Bắc Kinh sẽ khiến không ít cá nhân, tập thể phải dè chừng. Từ đó, tác động lớn đến các cuộc bầu cử Đài Loan trong tương lai. Theo ông Wang Jianmin, chuyên gia về các vấn đề Đài Loan tại Đại học Sư phạm Minnan ở tỉnh Phúc Kiến, các chính trị gia thuộc Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP cầm quyền từ lâu đã nhận được nguồn tài trợ khổng lồ từ các doanh nghiệp. Với động thái mới của Bắc Kinh, nhiều đơn vị sẽ thận trọng hơn trong việc quyên góp. Nhiều doanh nhân trong số này hoạt động kinh doanh sôi nổi ở đại lục. Vì vậy, sau khi án phạt được công bố, họ phải cân nhắc liệu có dám tiếp tục tiếp tay cho chính trị gia trong danh sách đen nữa hay không. Điều này có tác dụng răn đe rất lớn, không thể chấp nhận được việc các doanh nghiệp này được thu nhiều lợi nhuận ở đại lục trong khi ủng hộ Đài Loan độc lập, ông nói. Vị chuyên gia phân tích thêm, các chính trị gia Đài Loan phụ thuộc vào một phần nào các khoản tài trợ từ các công ty để tiến hành các chiến dịch bầu cử của họ, nên lệnh trừng phạt sẽ ảnh hưởng lớn đến các chiến dịch bầu cử DPP nhiều hơn so với các đảng khác. Nước cờ cao tay này của Trung Quốc thậm chí có thể thay đổi tương lai của chính trị Đài Loan. Một cố vấn giấu tên phía Bắc Kinh cho biết, mục đích của danh sách là để răn đe những người ủng hộ sự độc lập của hòn đảo Đài Bắc. Trung Quốc sẽ không trực chỉ vào quá nhiều đối tượng vì đại lục vẫn mong muốn nhận được sự ủng hộ và công nhận của đa số người dân Đài Loan. Mọi nỗ lực kết nối ngoại giao của Đài Loan, dù là nhỏ nhất, đều bị Trung Quốc ra sức dập tắt, ngay cả khi ý tưởng còn chưa hình thành rõ ràng. Trang Taiwan News vừa qua cho biết,
các quan chức ngoại giao đại diện Trung Quốc ở thành phố Vancouver, Canada dường như đã nổ phát súng cảnh cáo chính quyền thành phố không được kết nghĩa với Cao Hùng của Đài Loan. Theo Peterborough Examiner đưa tin ngày 11 tháng 11, Tổng lãnh sự quán Trung Quốc ở Vancouver đã đăng lên website vào tuần này phản đối mọi kế hoạch kết nghĩa giữa các thành phố của Canada với các thành phố của Đài Loan. Thông cáo có đoạn viết, nếu Vancouver thiết lập quan hệ chị em, quan hệ kết nghĩa, quan hệ hữu nghị với phía Đài Loan thông qua cơ quan chính phủ và được Hội đồng thành phố cho phép, hoặc có trao đổi chính thức bằng văn bản, thì tất cả đều có nghĩa là thiết lập trao đổi chính thức với Đài Loan. Chúng tôi mạnh mẽ phản đối những hành động này. Tuy nhiên, trưởng ban thông tin của Văn phòng thị trưởng Vancouver, ông Arvin Singh cho biết họ chưa nhận được bất kỳ tài liệu nào từ phía Đài Loan. Chúng tôi chưa nhận được đơn kiến nghị và cũng không biết điều đó có xảy ra hay không, ông Singh nói. Trước đó, tin đồn về thành phố Đài Loan kết nghĩa với thành phố Canada rộ lên khi thị trưởng Cao Hùng, ông Chen Chi-mai đăng lên website quảng bá sự kiện Taiwan Fest ở Vancouver vào tháng 9, bày tỏ hy vọng hợp tác và trao đổi chặt chẽ hơn với thành phố xứ sở lá phong. Tiếp đó, thị trưởng Vancouver Kennedy Stewart cũng đăng video chào hỏi. Tuy nhiên, hai bên chưa hề thông báo về kế hoạch thành phố kết nghĩa. Theo Taiwan News, một tổ chức người Hoa ở Vancouver đã gửi đơn yêu cầu chính phủ Canada phản ứng đáp trả Tổng lãnh sự quán Trung Quốc, vì họ cho rằng cơ quan này cảnh cáo Đài Loan là không hợp lý, không có căn cứ. Tổ chức nói thêm, sự kết nghĩa ở cấp độ thành phố không thuộc vào mối quan hệ giữa các nước, vì vậy, chính phủ Trung Quốc không có quyền can thiệp vào tiến trình này. Bên cạnh việc chặn mọi con đường giao du với bên ngoài, Trung Quốc hiển nhiên không bỏ qua các màn răn đe, thủy uy quân sự với mục tiêu làm kiệt quệ tinh thần của Đài Loan. Hôm 11 tháng 11, lực lượng không quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã tổ chức lễ kỷ niệm 72 năm thành lập, trong đó tổng kết những nhiệm vụ quan trọng mà quân đội đã đảm nhận, trong đó có nhắc đến việc điều động máy bay ném bom tuần tra quanh đảo Đài Loan và đánh chặn chiến đấu cơ của lực lượng nước ngoài ở biển Hoa Đông. Nói về những chuyến bay qua đảo Đài Loan, một phi công Trung Quốc chia sẻ, tôi cảm thấy rất phấn khích và cảm nhận nhiều điều mới mẻ khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra đầu tiên. Nhưng càng đi, tôi càng cảm giác đây chỉ là một cuộc dạo chơi bình thường trên sân nhà của mình, vì Đài Loan vốn là lãnh thổ của Trung Quốc và cuộc tuần tra quanh hòn đảo chính là lời khẳng định của đại lục. Thời gian qua, lực lượng không quân Trung Quốc đã thường xuyên tiến hành các cuộc huấn luyện và tuần tra xung quanh đảo Đài Loan. Theo POA, tuần tra ở biển Hoa Đông và Biển Đông, Tây Thái Bình Dương và đảo Đài Loan là một trong số những nhiệm vụ tiêu biểu nhất mà không quân đã thực hiện trong những năm gần đây, như một dấu hiệu cho thấy vai trò to lớn trong việc bảo vệ chủ quyền quốc gia của lực lượng này. Thời báo Hoàn Cầu cho biết trong năm qua, quân đội Trung Quốc đã đạt được nhiều bước tiến quan trọng, bao gồm tung ra một số loại máy bay chiến đấu tiên tiến như J-16D, máy bay tầm cao WZ-7, máy bay trinh sát không người lái, máy bay chiến đấu tàng hình tiên tiến nhất J-20, máy bay cảnh báo sớm KJ-500, máy bay vận tải cỡ lớn I-20. Trung Quốc đang ra sức nâng cấp không quân thành lực lượng không quân chiến lược và dần hướng đến trở thành lực lượng không quân đẳng cấp thế giới với nhiều trang thiết bị tiên tiến hơn nữa sẽ ra mắt trong tương lai. Như máy bay chở hàng I-20 được trang bị động cơ của Trung Quốc, biến thể máy bay tiếp dầu của I-20 và biến thể 2 chỗ ngồi của J-20. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Phó Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyansky hôm 11 tháng 11 cho biết Moscow sẽ không bao giờ xâm phạm lãnh thổ Ukraine trừ khi bị khiêu khích bởi nước hàng xóm hay một bên thứ ba. Quan chức Nga nói thêm, ông nhận thấy hiện có nhiều mối đe dọa từ phía Ukraine và hành động gây hấn của tàu chiến Mỹ trên Biển Đen. Mỗi ngày đều rất khó khăn để tránh xung đột trực diện trên Biển Đen. Chúng tôi cảnh cáo phía Mỹ rằng hành động của họ thực sự mang tính khiêu khích. Trích lời ông Polyansky nói tại trụ sở Liên Hợp Quốc. Phát biểu của quan chức ngoại giao Nga là nhằm giải đáp câu hỏi của phóng viên về việc Nga tập kết lực lượng lớn binh sĩ sát biên giới với Ukraine. Theo AP, hành động này của Nga đã tăng cường áp lực đối với cam kết hậu thuẫn Ukraine của Mỹ. Hôm thứ Tư, Ngoại trưởng Antony Blinken đã thảo luận với người đồng cấp Ukraine, trấn an rằng cam kết của Washington đối với an ninh và chủ quyền lãnh thổ của Kiev là vững như sắt đá và không thể thay đổi. Ông Blinken nói thêm, Mỹ chưa rõ ý định hiện tại của Nga, nhưng thừa hiểu về lối chơi của họ. Nếu có hành động gây hấn nào mà chúng ta nhìn thấy, thì rất có thể chúng đến từ phía Nga. Và bất kỳ sự tăng cường hiện diện quân sự nào của Nga ở biên giới đều được xem là mối đe dọa nghiêm trọng. Nga đã hậu thuẫn cho nhóm phiến quân ly khai ở miền đông Ukraine ít lâu sau khi sáp nhập bán đảo Crimea năm 2014. Cuộc xung đột đến nay kéo dài 7 năm và khiến hơn 14.000 người thiệt mạng, dù Nga liên tục phủ nhận điều động binh lính đến miền đông Ukraine. Ở phía bên kia chiến tuyến, Bộ Quốc phòng Ukraine hồi tuần trước cho biết khoảng 90.000 binh sĩ Nga đồn trú cách không xa biên giới và khu vực của nhóm ly khai ở miền đông Ukraine.
Về việc này, Phó Đại sứ Nga Polyansky khẳng định, chúng tôi có quyền điều chuyển binh lính đến bất kỳ nơi nào phù hợp. Xét đến cùng, đây không phải là lãnh thổ của Ukraine, đây là lãnh thổ của Nga. Trong khi đó, hai máy bay ném bom chiến lược hạng nặng Tu-160, biệt hiệu Thiên Nga Trắng của Nga, đã thực hiện tuần hành 2 ngày liên tiếp ở biên giới Belarus. Chúng được hộ tống bởi các tiêm kích Su-30 SM của không quân Belarus, theo Bộ Quốc phòng Nga cho biết hôm 11 tháng 11. Thông báo của bộ này có đoạn viết, các lực lượng không quân và phòng không của hai nước Nga và Belarus tiếp tục phối hợp thực hiện nhiệm vụ. Hôm nay, 11 tháng 11, hai chiếc Tu-160 của không quân Nga đã tuần hành ở không phận của Cộng hòa Belarus. Mục đích của hoạt động này là đảm bảo an ninh quân sự của hai quốc gia và không nhằm chống lại bên thứ ba. Hoạt động còn chứng minh khả năng phối hợp tác chiến của binh sĩ hai nước. Chuyến bay gần đây kéo dài 4 giờ 36 phút. Trong thời gian đó, các máy bay ném bom bay vòng quanh phạm vi hơn 300 km. Hiện tất cả máy bay tham gia nhiệm vụ đều đã trở về căn cứ. Trước đó, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết máy bay ném bom có khả năng hạt nhân của Nga sẽ giúp chính quyền ông có phương án giải quyết khủng hoảng di cư ở biên giới Ba Lan và Belarus. Nga đang thể hiện cam kết vững chắc đối với Minsk sau khi Liên minh châu Âu EU đe dọa trừng phạt chính quyền của ông Lukashenko vì sử dụng làn sóng di cư như vũ khí cho cuộc chiến tranh lai, đe dọa an ninh châu Âu. Ông Lukashenko phát biểu, chúng ta phải tăng cường giám sát tình hình ở biên giới, hãy để họ than khóc, họ la hét. Phải, các máy bay của Nga có thể mang vũ khí hạt nhân, nhưng chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Chúng ta phải nhìn thấy rằng những gì họ đang làm vượt ra khỏi vấn đề biên giới. Những phát biểu mơ hồ của ông Lukashenko càng làm tăng thêm sự phức tạp của tình hình khu vực. Các bên đang lo ngại mâu thuẫn giữa Belarus với Ba Lan và đằng sau đó là EU, NATO có thể vượt tầm kiểm soát, làm bùng nổ giao tranh. Các nước gần đó như Litva, Latvia và Estonia đang bày tỏ lo ngại cực độ. Bộ Quốc phòng Belarus cho biết, đối với việc Ba Lan tăng cường điều binh sĩ đến biên giới, phía Minsk sẽ có biện pháp đáp trả phù hợp. Họ sẽ hành động độc lập lẫn hợp tác với đồng minh chiến lược là Nga. Cũng về khủng hoảng di cư ở châu Âu, các nước có liên quan đang phản ứng rất mạnh mẽ, nhưng trái ngược, thậm chí đối đầu lẫn nhau. Là đồng minh thân cận của Belarus, Nga vào ngày 11 tháng 11 đã chỉ trích các thành viên phương Tây của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, cho rằng phía EU đang thể hiện quan điểm bạo ngược. Được biết, trong cuộc họp kín của 15 thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, các đại sứ từ Estonia, Pháp, Ireland, Na Uy, Mỹ và Anh đã bày tỏ quan ngại về khủng hoảng người di cư. Tuyên bố chung của họ cho biết, chúng tôi phản đối việc Belarus vì động cơ chính trị mà đặt mạnh người di cư vào vòng nguy hiểm. Hành động này còn đe dọa sự ổn định ở khu vực, gây bất ổn cho biên giới phía ngoài của Liên minh châu Âu. Belarus tiến hành việc này để phân tán sự chú ý của dư luận khỏi tình trạng vi phạm nhân quyền trong nước. Phương Tây mô tả cách tiếp cận của Belarus là không thể chấp nhận. EU nhiều lần cáo buộc Belarus khuyến khích hàng ngàn người từ các vùng gánh chịu đói nghèo, xung đột trên thế giới, đổ dồn về biên giới với Ba Lan nhằm đáp trả lệnh trừng phạt của EU đối với chính quyền ông Lukashenko. Tuy nhiên, phía Minsk đã phủ nhận mọi lời tố cáo và yêu cầu Ba Lan phải chia sẻ trách nhiệm. Trong một vấn đề căng thẳng khác của chính trường thế giới, vào hôm thứ Năm, Nga, Trung Quốc, Pakistan và Mỹ đã tiến hành họp theo hình thức Troika mở rộng ở thành phố Islamabad, kêu gọi Taliban tuân thủ các nghĩa vụ pháp lý quốc tế. Cụ thể là Taliban cần phải tiếp cận thân thiện với các nước láng giềng, tuân thủ các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế và tôn trọng quyền lợi cơ bản của con người, bảo vệ sự an toàn và quyền lợi hợp pháp của công dân và tổ chức nước ngoài ở Afghanistan. Cuộc gặp của 4 quốc gia đặc biệt nhấn mạnh Taliban phải tôn trọng quyền lợi được học hành của phụ nữ và trẻ em gái. Các nước khuyến nghị Taliban nỗ lực nhiều hơn để cung cấp hệ thống giáo dục toàn diện và công bằng trên khắp Afghanistan. Thêm vào đó, Nga, Trung Quốc, Pakistan và Mỹ kêu gọi quốc tế cần có hành động vững chắc để giúp đỡ Afghanistan chiến đấu với dịch Covid-19. Các nước cũng cam kết sẽ có biện pháp giúp chính quyền ở Afghanistan tiếp cận các dịch vụ ngân hàng hợp pháp, giúp giảm bớt khủng hoảng về kinh tế. Cuộc gặp Troika mở rộng về vấn đề Afghanistan được tổ chức ở Islamabad với sự tham gia của đại diện đặc biệt từ Trung Quốc, Nga, Mỹ, Pakistan và một phái đoàn Taliban. Hôm 11 tháng 11, Tư lệnh quân đội Sudan Abdel Fattah al-Burhan đã tuyên thệ nhậm chức với tư cách là người đứng đầu một hội đồng cầm quyền, chuyển tiếp mới do ông chỉ định để lãnh đạo đất nước sau cuộc đảo chính vào cuối tháng trước, bất chấp sự phản đối dữ dội cả trong và ngoài nước. Theo đó, hội đồng cầm quyền mới gồm 14 thành viên, bao gồm cả đại diện cho các nhóm nổi dậy ở các khu vực của Sudan. Tuy nhiên, không có thành viên của Liên minh Chính trị Lực lượng Tự do và Thay đổi FFC, lực lượng dẫn đầu các cuộc biểu tình nhằm đưa Sudan đi theo con đường dân chủ. Cấp phó của ông Burhan vẫn là ông Mohamed Hamdan Dagalo, chỉ huy của lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF. Họ là cặp bài trùng nắm vai trò chủ chốt trong cuộc đảo chính.
Theo Reuters, động thái này được dự đoán sẽ châm ngòi cho các cuộc biểu tình, bạo động, đình công trong quần chúng. Hôm 11 tháng 11, đám đông biểu tình đã phong tỏa các tuyến đường và đốt lốp xe ở Puri, một khu phố phía đông thủ đô Khartoum. Nhiều phong trào bất tuân quân sự khác cũng nổ ra khắp thủ đô. Hiệp hội các chuyên gia Sudan SPA, nhóm nòng cốt dẫn dắt các cuộc biểu tình tại Sudan tuyên bố các quyết định của ông Burhan và hội đồng của ông ấy không có tính hợp pháp và sẽ vấp phải sự khinh miệt và phản kháng của dư luận. Việc tiếp quản vào ngày 25 tháng 10 đã kết thúc một thỏa thuận chia sẻ quyền lực giữa quân đội và dân thường được thiết lập sau khi Tổng thống Omar al-Bashir bị lật đổ vào năm 2019 và sẽ được hiện thực hóa bằng cuộc bầu cử vào cuối năm 2023. Sau cuộc đảo chính, hơn 100 quan chức chính phủ và các nhà lãnh đạo chính trị cùng với một số lượng lớn những người biểu tình và nhà hoạt động đã bị giới quân sự bắt giữ. Bản thân cựu thủ tướng Abdallah Hamdok cũng bị quản thúc tại gia. Trong thông cáo được đưa ra hôm 11 tháng 11, ông Burhan đã cam kết sẽ đối thoại với tất cả lực lượng chính trị và nhanh chóng thành lập một chính phủ kỹ trị. Vị tướng phủ nhận âm mưu đảo chính và hứa sẽ tổ chức cuộc bầu cử vào năm 2023. Chất lượng không khí ở thủ đô New Delhi, Ấn Độ tiếp tục giảm xuống thấp kỷ lục vào ngày thứ Sáu 12 tháng 11. Hiện một màn sương khói dày đặc ô nhiễm độc hại vẫn bao trùm cả thành phố, giữa lúc nhiệt độ giảm và có gió mạnh, trong khi các nông trại ở khu vực ngoại ô vẫn không ngừng đốt rác. Tầm nhìn của các phương tiện bị hạn chế, còn chỉ số chất lượng không khí AQI đã vọt lên mức 461. Trong khi đó, theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới, chỉ số AQI nên dưới mức 50 để đảm bảo an toàn sức khỏe, trên thang đo cao nhất là 500. Mức độ ô nhiễm khủng khiếp ở New Delhi hiện giờ nghĩa là không khí sẽ gây tác hại nghiêm trọng đến sức khỏe mọi người và làm trầm trọng hơn các bệnh nền. Cư dân địa phương tên Sisodia cho biết, tôi đã nhiễm Covid-19 và giờ với sự ô nhiễm kinh khủng này, tôi cảm thấy rất khó thở. Tôi không muốn ra khỏi nhà nhưng vẫn phải làm vậy. Delhi thường xếp vị trí đầu tiên trong số những thành phố ô nhiễm nhất thế giới, nhưng không khí lại càng trở nên cực kỳ độc hại vào mùa đông khi nông dân đốt rác để chuẩn bị cho mùa vụ tiếp theo. Ngoài ra còn có khí thải từ phương tiện giao thông, nhà máy sử dụng nhiên liệu than đá, các bãi đốt rác sinh hoạt. Được biết các phân tử bụi mịn trong không khí có thể gây bệnh tim mạch và hô hấp, bao gồm ung thư phổi. Ở Ấn Độ, không khí độc hại đã giết chết hơn 1 triệu người mỗi năm. Theo khảo sát của một công ty tư nhân, gần 80% gia đình ở vùng thủ đô New Delhi có dân số khoảng 20 triệu người đã báo cáo các triệu chứng như đau đầu, khó thở và chảy nước mũi vì ô nhiễm không khí. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.